Hello anh em, mình là Tú đây. Thì hôm nay mình sẽ làm thay nhông sinh dĩa trên chiếc CBR 600 này. Con này là đời 206. Thì đối với chiếc này mình có rất là nhiều kỷ niệm từ hồi mình ở Sydney tới giờ. Vậy ở Sydney thì mình chạy con này gần 2 năm trời. Cho nên mình rất là rành con này. Hôm nay thằng em nó mang xe qua cho mình làm thì khá là excited. Ok, let's go. Má thằng đó rửa xe chùm luôn. Lớp gì? Lớp đun lớp Q3 Tính trị track à? đó, Mua Q3 gì chi phí vậy? thấy đẹp. Deal còn 375 một cặp. Bao nhiêu? 375 cặp luôn. Nhưng mà còn cái tiền hai vô với balance. Nếu chạy trên đường con không đi chắc thì lớp cỡ cái gì rồi đi đường này. Lớp này chạy được rồi. Cứng quá, không để lâu quá cứng quá. Em lo gì cứng. Khi nào tao ôm cua nhiều tao mới cần chứ. Em đâu cần đâu. Lấy mình cái máy đổ. Nè. Okay. Bữa đi farm vui mà. Đi đâu? Đi farm á. Farm cá hả? Vui chứ. Má thấy đi sao? Đâu có sao lắm đâu. Từ anh đi không sao, từ em đi sao rồi. Đúng rồi. Có cái ông gì ở bên West xuống. Anh có đi cái bài này nữa không? Chưa biết. Thấy cái đó nhảm quá. Trước là về sớm. Má thấy cái đó đúng nhảm luôn á. Thì này chắc đi ít thôi. Trước tới độ má toàn chủ yếu khoe xe có làm này vậy. Bữa thì xù 2 kỳ mà. Má phải lâu, chắc lớn tuổi anh em. Con nào con IGB 250 á hả? Con Suzuki gì mà bán 2 thì e chạy vô lúc sau á, lúc mình đứng được cỡ 5 phút rồi đi vô tới. Bữa thấy anh review con BM hả? 310 hả? Nó một máy rồi không anh? Chạy yếu hơn nữa đút 390. Nó có 310 Chạy đúng chém. Ninja 300 thì sướng hơn đó.
Yếu dữ vậy à? Con đó lùn không anh? Bữa em ngồi thử chiếc đó, anh ngồi lần đầu tiên mà mình thấy mình cao. Tại con đúc mới á, em ngồi lên mà chân em trống được có nửa bàn à. Lúc nào? Đúc 390 mới á, Ok vậy. em trống có nửa bàn. Nếu mà ngồi mà kiểu lấy sức nặng mình đè lên á thì con đỡ, ốm như em. Ngồi lên trống có nửa bàn. Yên nó dày á, ngồi êm lắm. Cái con châu Âu thường làm kim cao. Ducati á. Con nó tới đèn đỏ phải nhảy xuống mà. Coi cái clip cái ông nhỏ nhỏ con luôn, tới đèn đỏ nhảy xuống vịnh cái xe đó. Anh chắc ngồi con Hypermotard chắc ngồi bình thường anh. Anh ngồi ok, không có gì. Cào cào yên mỏng mà. Cao. Đừng tiết kiệm cào. Cào cào mấy anh da đen thích lắm. Bốc đầu. Đeo cái băng Supreme trên đầu chạy bốc đầu. Xịn là nó khác. Chứ anh mua cái bộ kia 25 đồng rồi mấy giờ làm ngày đầu tiên gãy mẹ cái kim. Đang quay gãy luôn à. Dặn chưa thấy sinh ra rồi thấy đồ nghề gãy. Má bữa em rửa Tú, em rửa kiểu em tháo ra hết luôn, em rửa xong cái còn nước trong có lúc đề lên cái nó có mấy miếng mút á, nó nóng lên nó bốc khói. Má tưởng xe bị cháy. Đề máy lên xong thấy khói nghi ngút hết, má sợ phải. Nhông này nhông gì anh? Nhông của Đức. Của Đức. Xin lỗi.
ship. Lâu lắm cũng làm xe Làm lại vui mà. Xe cũ anh xe cũ của mình xe nào đó đợi nhiêu ta? hồi ở Sydney là con y chang xe em luôn, Màu khác hả? y chang luôn. Màu này luôn. Lúc anh mua là fairing này, nếu mua về anh đổi fairing khác, đổi thành là trắng đen. Thay nguyên cái fairing luôn, nguyên một bộ luôn này. Cũng cả mấy trăm mà, cả ngàn à. Mình ngàn Thì mà em coi 600 mà. ABS fairing á. 600. Anh xài dàn ốc đó luôn hả? Hay là xài dàn ốc của nó? Dàn ốc của anh. Pin GoPro ngồi xuống quá ha. Em mua 3 cục pin. Em chỉnh tùy theo em chỉnh chế độ quay nào. Cái quay nào? Ca quay thì có một tí. 4K em hôm qua em quay xong em ra máy tính nếu được luôn. Em ra mát của em á, nó lắc quá nó không ra được luôn. Không ra được là sao? Kiểu nó vẫn ra được mà kiểu nó phải chờ lâu rồi nó saving rồi cũng lâu rồi nó convert, nó kiểu nó về máy của mình á anh, từ GoPro về. Copy từ máy GoPro ra thẳng luôn hả? Để gì lâu lắm. Phải ra thẻ nhớ. Lấy cái card đó. Làm Em chưa mua card nữa chứ má, sao trong cái bộ GoPro nó không cho ta? cái miếng adapter rẻ mà. Em quên mất, tối đang làm ra một thẻ chắc không chừng nhanh hơn, cắm vô máy lâu quá. Ra thẻ luôn, nó làm xíu à. Anh copy video ra anh toàn lấy thẻ với độ má ngồi copy trong thẳng từ máy ra chắc chết luôn. Kêu đợi 20 phút. Ok. Nhanh gọn lẹ quá. Ủa chiếc Lexus mà anh Brian hay đăng lên là anh mua luôn hả? Ngon dữ à. Thợ xăm mà. Lên đời quá. Xây nhà mới, xe cổ đồ. Thợ xăm chạy lấy bằng cash không. Cái nhông trước của ông này là ổng giảm xuống 1 răng rồi, nhông này mình dở về zin rồi chắc nó đỡ, nó không có giật. Hồi nãy anh thấy giật không? Nhìn nghiêng chạy ông cười. Đề bao á, hoang dã. Xe đề ba mạnh quá chạy chán lắm. Anh thích chạy răng zin hơn. Răng zin dễ chạy. Răng zin thì nó design để như vậy.
Bữa mua xe nghe lộn, ông nói là cái ông thay răng cái nhông kia vô rồi. Ông thấy mà em nghe tưởng là ông nói là cái nhông trong hộp kia á là nhông độ. Ai về ông độ sẵn. Bữa nghe rõ ràng là ông độ lùi mà. Em nghe lộn. Dư quá. Sao đó? Sao mà dư? Dư mà thiếu chút nào. Nước này. Tính ra xe này cũng lớn tuổi lắm rồi chứ. Đấy nó còn mới chén. Năm nay 14 tuổi. Đấy nó còn mới. Tí nữa về chắc không kẹt xe đâu. Má sau 7 giờ vô tư Lên bắn cùng á, đường em qua cam nhiều phải. xuống dưới đây hết rồi. Cái gần khúc này mới hết á. Gần tới nhà anh mới hết, gần ra rồi mới hết. Khúc từ nhà em xuống là đủ má bao nhiêu Phải. Từ city ra má ơi, cứ chạy khoảng cây 2 cây số cái thấy một vàng, cây số một vàng. từ city chạy xuống đó là phải cái speed cam. Không phải à? Không, cái đó là cái cam để check tolls. Không phải cái loại thâu nữa. Thâu em biết mà, thâu nó tím tím cái cột to. Như là không thâu mấy chiếc xe tải đó. Thường mấy cái camera em thấy làm góc bên trái đúng không? Đúng rồi. Nó cho xe tải. Nó nhìn tưởng nó đang bơm quá trời. Má mới đề ba bơm quá trời thấy ảnh tới rồi. Em nghe nói cam mô tô nó chụp bị mờ lắm mà. Ai nói em vậy? Tụi nói nó như xe hơi luôn. Nó kêu khó bắt lắm. Anh chưa nghe gì đó bây giờ. Bằng chứng ra là anh ăn vé một lần rồi. Ở đường nào? Có M3. M3 đi về đâu? Từ chỗ đó làm về rồi nó bắn hồi đó. Em 2-3 tuần sau ăn vé, đứa hiểu tại sao. Nghe người ta nói thì dùng cái camera nó nằm dưới cầu. Nó đéo tin luôn. Nó đéo báo luôn đúng không? Chỗ đó nó đâu có để là camera no presentation gì đó. Nó muốn bắt em, nó bán em làm gì? Bữa em bị dính xe hơi, dính ở ngay Geelong Road. Geelong Road hả? Đúng rồi, đi Geelong về. Kỳ rồi em làm ở ESO á. Đúng rồi. Mấy em làm từ thứ ba em làm tới chủ nhật luôn. Tối khuya đi về, sáng sớm chạy xuống. Tại đâu có chỗ đâu ngủ, đâu có cho ngủ lại đâu. Phải nó cho cam luôn á, thì ở lại cho sướng. Ở đó là cái lại không sướng. Ngày nào cũng chạy về, má về mệt, buồn ngủ. Gặp ngày cuối cùng cái gì á, cái đường từ Avalon về tên gì em quên nè. Cái đường cao tốc về á, má kẹt. Trời ơi luôn á. Kẹt đâu không biết chỗ nào mà đi hoài cái không được, em đi đường nhỏ về luôn. Cái ngày cuối cùng á nó đổ về mà.
Chủ nhật mà kẹt xe chứ có đường đi luôn. Anh có thấy cái quảng cáo, anh tính đi mà nghĩ lại rồi, đi chắc mệt lắm. Má đậu xe nó tính là khoảng 100.000 người, mà nhiều thiệt. 100.000 người. 100.000 người. Bãi đậu xe nó là full, nói chung là nó cho đậu từ ở trong ra tới bên ngoài, mà phải đi xe mà anh chạy một hồi lâu ơi lâu mới tới chỗ đậu xe luôn á, mà nó đậu hết luôn á. Má của ma ở nhà. Anh đi bộ vô tới trong chắc. Tính chạy lên đó làm vlog mà nghĩ là thôi. 7 giờ là kẹt rồi đó. Quên đi. 5 giờ em bắt đầu em đi xuống tới dưới, 5 rưỡi bắt đầu em đi xuống tới dưới là khoảng 6 rưỡi á. Mà nó bắt đầu kẹt rồi. Tới 9 giờ là khỏi vô luôn á. 9 giờ đậu xe ở ngoài đi bộ xuống hơn. Úc mới mua, tại đợt này Úc mua 2 chiếc F-35 á, máy bay á, chiến đấu á. Nó gọi đá biểu diễn má ồn. Chỗ em làm cách được băng có 100 mét. Giờ có cái hàng rào lên bán kế bên đó luôn. Anh thấy tụi nó lực nó chạy rồi, MotoGP á. Má nghe biết cái đầu. Nghe rung lỗ tai luôn á. Hồi của em cũng làm MotoGP luôn. Má sướng vậy. Vô coi. Năm nay chắc đồ nó phải đi coi mà ngồi hàng ghế khác. Hàng ghế kia rồi là anh ngồi ngay chỗ xuất phát không? Cứ này đi được ngồi. Bữa lần trước đi là General Mission à. Em là em làm ngay chỗ xuất phát luôn. Ngay đó thôi chứ đâu phải là em được ngồi trên chỗ grandstand đâu đúng không? Em có thẻ staff em ngồi chứ, nhưng mà không được ngồi cho hàng ghế khán giả thôi. Thì đó. Ngồi ngay cái chỗ mà mấy con nó đứng á, kế bên luôn mà. Nó đã vậy. Em có clip quay dìu dìu. Là làm cái food truck như em là nhiều cái event mình đi mà không tốn tiền xứ. Xong rồi có nói MotoGP đi làm vậy chứ mày. Ra ngoài được có 5-10 phút rồi. Mấy ngày luôn ra ngoài được 5-10 phút. Nó busy quá, với lại không cho ra ngoài á, tại đang có khách á. Ngồi đi làm, đi chơi. Bữa đó là em ngủ là Phillip Island 2-3 đêm. Đã vậy. Ai trả tiền? Chủ trả. Mình chỉ ở mình đi làm thôi. Vậy chứ tối về dụ má thường là ổng rửa chén. Tối về rồi nó có lính rồi kêu lính rửa rồi ổng rửa chết mẹ. Ổng rửa hả? Thường là ổng rửa, thường là về nhà ổng có cái máy rửa chén công nghiệp á. Em bán gì qua cái Em bán food truck á, em bán đồ Nhật, bán đồ ăn Nhật. Hôm nay có làm MotoGP nữa không? Chắc có, năm rồi thấy cũng ok. Có, hôm nay chắc được. Mấy năm qua anh đi thấy được Năm đó mà được, năm nay mà được lấy mô tô đi làm đi chơi luôn. Năm ngoái em được cái xe, ổng đăng ký cho xe du lịch em chở thêm người á, đi vô tới trong, bước xuống đó là vô cổng luôn. Sao? Giờ anh cần em đạp thắng. Ngoài đạp thắng. Tháng sau Lấy cái tay đè xuống rồi. ok, nào kêu em làm rồi. Không cần phải balance gì hết nè.
Cái sơn màu vàng là nó mua hay là nó sơn rồi thôi? Vàng này nọ, vàng xanh nọ. Nó mua dưới. Là nó mấy cái này hả? Ừ. Đây nó mắc lắm. Đẹp ra mấy cái màu vàng vàng á. Màu vàng mấy bữa mua trên hàng hoàng là cái sơn không là 200 rồi đó. Ôi gì hả? Đối với tại sao nó mắc? Tại nó màu vàng. Chết vàng quá. Nó bà con quá màu vàng. Giống xe Thái Lan luôn. Anh cũng thích màu vàng nhưng mà không đáng. 200 cho cộng sơn. Má sơn còn nhiều có loại là 3D nữa, tức là 3D cái miếng ở ngoài màu đen còn ở trong nó màu vàng. Đổ má cái đó là Trong hay sao anh? cái đó là gần 400. Ý là bên ngoài màu khác, cái trong màu khác á. Hay. Đó lên coi cộng sơn 400 thôi rồi má. Cộng sơn 400 mắc hơn vàng này luôn. Nó nói 400 tôi để tôi mua mấy cái khác hay hơn. 400 cộng thêm chừng trăm mấy nữa là đổi màu nguyên chiếc xe luôn rồi. Không, cái đó thì ai thích màu thì thích chơi đó. Nhưng ở Việt Nam Sở thích còn chơi toàn đồ xịn không. Việt Nam nó có đồ Thái cũng đỡ giá hơn. Đồ Thái mà đỡ. Em thấy đồ Thái nó còn rẻ hơn mấy cái đồ Mỹ kiểu. Alo nghe nè. Anh đang chỗ anh Tú sửa xe nè. Đang gắn dây sên. Đang làm nè. Sắp xong rồi. 15 phút nữa xong rồi. 15 phút nữa xong rồi. Chạy xe sao đọc được mới tới à, đang thì coi làm sửa đâu chứ. Giờ coi nè. Đấy là tin nhắn được này. Tự gửi gì không hay gì luôn. Nó gọi chữ đó đúng. Tôi quên nữa, coi xong phải trả lời. Hôm bữa đâu đang làm, tại làm mở điện thoại lên để cái khung tin nhắn á, toàn hay xin không. Má gọi. Tối không thấy gì hết. Cái này bán được và em làm GP ship một lên luôn được lấy xuống. bây giờ gắn chạy lộn chết luôn. Xe cũ anh để gì á. Anh quay ngược lại à? Chạy sướng hơn, kiểu như em phải khơi phổi với thòng chân xuống móc lên Đạp rồi là tôi lên số lẹ hơn. dồn số thì mệt hơn. Dồn số móc Đi đua chỉ cần phố quật thôi. Hôm bữa em dồn số lẹ quá, nó khóa rồi thắng ép. Khỏi tháng sau Đúng rồi. Anh bị hồi đó chạy bị không? khỏi biết gì rồi. Hồi kiểu em vòng em đi đường, em vòng ở cái đường thử coi có bị đen không? Đen đường. Vậy mình nghe nhanh, mình thấy nhanh vậy chứ nó cũng quẹt một đường anh ha. Chạy nguy hiểm. Em quên.
Xe đó có rồi. Giờ chạy Biết là lên trời mưa á. vùa liền. Trời mưa mà bị trường cái làm cái luôn. Em không trời mưa em ngại đi. Anh trời nào cũng đi. Trời mưa phải lấy cái đồ mà đánh vô cái tấm kiến của nó nguy hiểm á, đánh chống nước. AGV đó. Xong mua pin lót á. Pin lót đó là chống mùa á. Chống sương mù á hả? Không, Cái nói ngoài là cái nào anh phải gắn cái đó. cái đó là cái kêu bằng gì anh? Pin lót. Gắn chỗ nào? Gắn phía sau mặt kiến. Mà cái kiến này phải có. Em nghe qua là đua cho offroad. Em thấy em đâu biết đâu. Nó có mấy lẻ mấy cái của ở nhà Việt Nam á. Thấy còn mấy miếng được cầm ở đây luôn. Không có gì nào. Mấy gì nè. Xuống xuống luôn. Về đi anh, về mấy bữa chơi. Về mà đi làm. Anh xin annual leave. Xin nghỉ 2 tuần, 3 tuần. Mấy ông nguyên shop mình anh làm, anh nghĩ ai làm? Ui, không có ai làm thế luôn à. Ừ. Có làm thế thì anh nghĩ anh Việt Nam lâu rồi. Bao lâu anh chưa về? 3 năm Em cầm cho. không sao đâu. Kiếm chỗ. Ba năm về thấy khác lắm. Bữa về chạy lộn lên, thấy ông kia chạy ngược lại má, thấy má mình còn chửi, mình còn nói má ông này chạy ngược chiều chạy ghê trời. Bây về rồi muốn quay lại thấy mình đang chạy ngược chiều vẫn luôn. Em chạy xe bên đây có 1 năm mà lộn luôn. Chạy mấy năm mà thấy lộn, chạy mấy tuần là thấy lộn rồi. Ở Việt Nam kẹt, lúc mà chạy xe chỉ mong cho kẹt xe thôi. Má thấy đường, thấy xe Honda ghê quá, chỉ mong cho kẹt xe chậm lại cho đỡ thở. Ghê luôn. Việt Nam chạy láo lắm. Anh Việt Nam ở nhà suốt anh chạy ra. Việt Nam chạy láo lắm. Bữa nó có mấy vụ kiểu đang, anh có đọc cái vụ mà xe container cũng nó vùa một cái Trên cái đá. vụ đó là tài xế bị đo nó là dương tính chất kích thích với rượu bia luôn. Có đi tù không? Vì chắc có, xét ra cũng mấy năm. Beautiful. Thường thì nó dùng cỡ nhiêu được anh? Cái này. Cái sên nó dùng lên cả bao nhiêu là Em thấy em kéo lên nè. Canh ngay giữa sên đó. Em ngay dưới phần giữa nữa không? Em kéo lên đó mà nó đừng đụng khúc này nè.
là ok, chứ đừng có căng quá nha. Ít ra phải có xuống nè, xong rồi lên, đè xuống được, lên được không? Lên định đụng cái miếng tre trên được. Đó là tiêu chuẩn chung luôn. Ủa nhà có stand không? Hả? Ở nhà có cái stand không? Có cái gì? Cái stand của mình. Có một cái của ông bữa ông cho đó. Mấy cái đó khó dựng lắm, mà dựng lên thì đẩy đi một vòng được. Nó ở Việt Nam à? Đúng rồi, nó ba bánh, nó có ba cái